trần gian mấy ai cho tình yêu mà buồn phí hoài. Hãy học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu như ý thao. Xin chào khán giả của chương trình Love Be Fly. Mình tên là Việt Trung. Hiện tại công việc của mình đang là tiếp viên hàng không. Trung năm nay 29 tuổi, thẳng 100%. Thẳng 100%. Sở thích cá nhân của bản thân Trung thì ăn, ngủ và tham gia một số hoạt động ngoại khóa. Năng khiếu của bản thân Trung thì được cái là bơi giỏi một tí. Tại vì Trung tập cho đội tuyển thành phố đều từ nhỏ cho tới lúc mà Trung bắt đầu Trung làm cái công việc tiếp viên hàng không thì mới nghỉ. Về cái đối tượng mà Trung muốn tìm hiểu thì chắc chắn là phải là một bạn nữ rồi, chứ không thể nào là khác được. Em chào chị, chào Dustin. Thói quen bình thường của em là em gặp một bạn nữ, trước khi em nói chuyện thì phải có một cái nét gì đó em thích, em mới bắt đầu em tiến tới em để em làm quen, hoặc là mình cưa cẩm, mình làm quen, mình nghĩ tới cái chuyện làm bạn trai bạn gái. Thị giác trước đúng không? Dạ đúng rồi, tới lúc mà anh Dustin gọi cho em thì cái chương trình này nó ngược lại hoàn toàn. Ok, cũng một cái khoảng thời gian khá lâu rồi là em không có bạn gái. Bao lâu? Chắc cũng phải 1 năm. Nghĩa là không có bạn gái nghiêm túc hay là không có cả? Dạ không có bạn gái nghiêm túc, có nghĩa là cũng hẹn hò, cũng đi ăn đi uống, nhưng mà không được mùa lắm. hoặc là em chưa sẵn sàng do cái mối quan hệ trước đó của em. Điều gì đã xảy ra? Theo cái lời của hai đứa nói chuyện á, thì nó nằm ở gia đình, là do công việc của em. Tiếp viên hàng không đi quá nhiều. Trăng hoa quá. Ủa? Tới lúc mà bạn đó nói với em á, thì em mới nghĩ lại là cái đó không có nằm ở mấy bạn nữ nữa, mà nó ảnh hưởng ngược tới mấy bạn nam luôn. Lúc đầu á, thì em chỉ nghĩ là chỉ có tiếp viên nữ á, thì mới bị mọi người soi xét với một cái ánh mắt là dễ dãi hay là đi đây đi đó. Nhiều cơ hội hơn. Nhưng mà tới lúc bạn đó nói thì em mới nghĩ lại là bởi vì mọi người nghĩ là mấy bạn nữ như vậy, cho nên mấy bạn nam cũng sẽ rất là dễ có được những cái mối quan hệ one night stand thôi sao. Vậy thì mấy bạn nam có dễ không? Ví dụ như em đi, thì em đặt cái chuyện là em phải có tình cảm thì em mới have sex hay là cái gì đó được, chứ còn không nữa chị kêu em hôn em thấy ghê lắm. Cảm ơn Trung, tại vì khi mà Trung nói như vậy sẽ giúp cho mấy bạn coi chương trình á mở cái tư duy. Tại vì thường là quan niệm của mọi người là đàn bà thì cần nào là nến ư, nhạc ư, atmosphere ư, tình cảm ư, chemistry ư. Nhưng mà đàn ông chỉ cần địa điểm, chỉ cần một cái phòng là được. Thì khi mà Trung nói như vậy, Trung lật ngược ván cờ là đàn ông đôi khi cũng đòi hỏi rất nhiều về cảm xúc. Nếu là một cái nét gì mà em nhìn người ta trước á, đối với em nét nào của người ta sẽ khiến em thấy gợi cảm nhất? Thường nếu mà em nhìn lại những cái mối quan hệ trước của em, hoặc là tới bây giờ mà em đi ra ngoài đường em nhìn mấy bạn nữ á, thì thường bạn nó đeo mắt kiến cận. Chị đang đeo contact lens, tại sao chị lại quyết định như vậy? Ơi, Chị đừng bẻ hướng cho chị nữa nè, nào. quên, it's not about me, quên, Cũng nhiều khi em cũng ngồi em tự hỏi lại bản thân là ủa tại sao lại thích ví dụ mà con gái không đeo kính. Tại vì em biết được cái chuyện là mấy bạn mà đeo kính á, mở cái mắt kính ra á, thì nó bị dại cái mặt. Nhưng mà mấy bạn đeo kính vô tự nhiên, thí dụ như chị đẹp 1, mấy bạn đeo kính vô, em nhìn lên tự nhiên nó thành đẹp 10. Còn hoặc là chị đang xấu, chị đeo kính vô, em nhìn bạn nó cũng gọi là được. Đó thế thì có bao chắc giờ là mình em đâu có cần thử nhìn đâu chị. quen một người và em thử nhìn thấy một nét hấp dẫn ở một người không đeo kính chưa? Em có quen, nhưng mà em cũng không có nhớ rõ chính xác là cái bạn đó Là con nhỏ nó mờ nhạt. em không ý là em không có nhớ rõ là bạn đó cuốn hút em bằng cái nét gì đầu tiên á. Gần như là trí óc và cái điều kiện ái tình của Trung ở đây á, nó đã được gắn liền. Mà thường là chúng ta có xu hướng vật chất hóa một điều kiện cụ thể gì đó để phải lòng, hoặc là cảm thấy rằng là cái hợp chất, hóa chất bên trong người mình nó được kích hoạt lên. Một số nhà phân tích thì cho rằng là người ta sẽ tìm thấy phản phất nét ngoại hình của người cha trong toàn bộ hồ sơ ái tình của người con gái, hoặc là hình thức, hoặc là tiếng nói, hoặc là một điểm chung gì đó trong sự nghiệp. Lần trước chúng ta gặp trường hợp của Samuel, là bạn cũng tìm một cái gì đó như là một cái mỏ neo về tâm lý, nhưng đã được vật chất hóa qua cái tính cách hay là qua cái cách nấu ăn gì đó. Ví dụ như chàng trai sẽ dễ phải lòng cô gái nếu nàng bất thần, mặc dù nhỏ xấu ơi là nó xấu, bất thần nó nấu một cái món ăn vô giống y như mẹ nấu,
Những cô gái đeo kính thường có tính cách gì? Em không nghĩ là mấy bạn đeo kính, cái đó nó chỉ là vẻ bề ngoài, nó chỉ là một cái nét hấp dẫn, chắc là cái đó riêng của em thôi. Nó có quyết định chứ. Những cô gái đó hoàn toàn bây giờ có thể chọn mổ mắt hoặc là đeo contact lens, nhưng họ vẫn đeo kính. Một là vì họ có style và gu rất đặc biệt và họ biết là cái kính là một cái phụ trang, một cái accessory. Hai là họ muốn duy trì thông điệp ra ngoài là tôi là cô gái duy lý, Duy lý hả? có lý trí, biết cân nhắc, đề cao tri thức. Các bạn gần nhất thì bạn đó làm kế toán, tham gia một số cái business riêng của bạn đó, chứng khoán. Đã có bạn học kinh tế nhưng mà bởi vì bạn làm cho công ty nhà á, cho nên là bạn lại làm bên cái phần kế toán. Nhưng mà đúng như mà nãy chị mới nói đó, thì đeo kính vô thì cho người ta biết là mình học thức, bạn ấy sống bằng lý trí nhiều hơn là tình cảm. Vậy có phải là cái Đó người là em lý tìm do kiếm? vì sao em gọi chị là guru Justin à. Lý trí tới mức là sáng ngủ dậy anh qua anh chở em đi ăn sáng nha. Anh, em suy nghĩ kỹ rồi, thôi mình dừng lại, mình chia tay. Cảm giác của em sao? Em nói là ủa tại sao lại như vậy, anh đâu có làm gì đâu. Đúng rồi, anh không có làm gì hết. Nhưng mà tại vì gia đình em như vậy, nhưng mà thôi để mai gặp đi rồi em với anh nói. Xong rồi ngày hôm sau đó, ngày mai gặp á, đi ăn trưa, đi coi phim với nhau, đi ra cái quán bia cũ, hai đứa hay ngồi uống. Ok, rồi uống ly bia xong rồi nói chuyện với nhau. Gia đình của em như vậy, rồi em thấy như vậy. Ok, that's it, em chở bạn đó về. Hôn chia tay. Một cuộc Có chia nghĩa là tay mạch lạc và được kiểm soát cực kỳ chặt chẽ. Lần đầu Hội tiên. nghị đã kết thúc thành công và hai bên đều đã đi đến thương lượng và quy ước chung trên nền tảng tôn trọng lẫn nhau. Nhưng mà em nghĩ lại, chia tay mình cũng văn minh, cũng không phải là ghét gì nhau, mà cũng nhận ra được là cái gì cần, cái gì không cần. Mặc dù là không phải là em nhận ra mà là bạn đó nhận ra. Cô ấy đã có thời gian chuẩn bị, còn em thì không. Dạ đúng rồi. Em bị bất ngờ, em buồn, nhưng mà chắc là do cái tính của em á. Em buồn nhưng mà em không có bỏ bê bản thân nhiều. Căn bản là em sợ bụng bự, em sợ bị xấu người. Tất cả chúng ta đều sợ bụng bự hết. Chắc chắn cô gái của em bụng sẽ không bự, đúng không Dustin? Em có thể chắc chắn được. Cô ấy không có bụng bự. Năm nay em 29. Thì mọi người kêu là nếu mà tính tuổi mụ ra mày lấy vợ đó là mày 30 rồi. Quan điểm của em á, thì em nghĩ là ok 30 cũng bình thường, chưa có nhu cầu lấy vợ. Vào thời điểm này, lúc mà em quen cái bạn đó em đặt hết tất cả mọi thứ vô và em không có đề phòng. Trước khi quen bạn này thì em đề phòng. Thương có thương, dành tình cảm có tình cảm, nhưng mà nó chỉ ở mức 70-80% thôi. Nhưng mà tới lúc mà em không đề phòng nữa thì em lại bị bỏ ngược lại. Em mới nghĩ là ok bây giờ điều kiện cần của mình ở đây là như thế nào thì em có thể nghĩ tới cái chuyện là em sẽ nhập gia đình. Em không biết là em cần cái gì, lấy xong rồi lo làm sao, lấy xong rồi về sống làm sao. Bây giờ thì vui, nhưng mà tới lúc mà về ở chung thì chắc chắn nó sẽ ra vấn đề. Em không thay đổi được người ta và người ta không thay đổi được em. Thì bây giờ mình phải chấp nhận được bao nhiêu % thì lập gia đình. Khi mà lập gia đình thì em sẽ phải chấp nhận đi ra ngoài nguyên tắc. Trung là một anh chàng bảo thủ với những nguyên tắc tự lập của mình. Và bạn không có ý định thay đổi, và chị khuyến khích bạn là giữ nguyên, đừng thay đổi gì cả. Và sẽ là một sai lầm trầm trọng khi người ta đến trong hôn nhân và nghĩ rằng là đưa cả hai cùng vào một cái trại trung tâm giáo dưỡng và chúng ta sẽ thay đổi để trở thành người tốt hơn cho người kia. Điều đó sẽ không thể xảy ra. Em sẽ phải chấp nhận là phía đối phương sẽ có những thứ buộc em phải thỏa hiệp. Chúng ta đã nói đến những điều mà Trung thích nhất, những điều dễ làm Trung phải lòng nhất. Hãy nói với chị về điều mà em khó chịu nhất ở một người con gái. Tới thời điểm này mà em nghĩ lại khó chịu nhất là các bạn đó tính toán quá nhiều. Điều đó sẽ luôn đi đến cùng với những cô gái lý trí và control freak. Bởi vì có những bạn chỉ tính thôi, không phải là cứ build ra là tính 1+1=2 hay là như thế nào đó. Nhưng mà có những cái nó rất là nhỏ. Em đặt nặng cái chuyện mà đối phương biết cách cư xử. Đi ăn với nhau, lần 1, lần 2, lần 3, chỉ có thể lựa cái lần nào mà rẻ nhất. Anh ơi để em trả cho, em chia sẻ với anh. Vấn đề ai trả không còn là vấn đề của con số nữa mà vấn đề của cách hành xử. Em muốn tìm sự sòng phẳng hay em muốn tìm cảm giác hơi ấm, sự quan tâm? Cái chuyện mà ai trả nó không có nằm ở cái sự sòng phẳng. Bởi vì bản thân em quen với là một bạn nữ á, là em cũng đã biết là em phải dắt đi ăn, em cũng phải chăm chút cho bạn đó này nọ kia. Bởi vì mọi người hay kêu là ok, bạn nữ đi kế bên mình đẹp cho ai.
Thì em đi kế bên thì em có một bạn gái đẹp thì em cũng vui, em cũng này nọ kia. Chứ không phải là em bắt bạn nói là giống như là bây giờ chia đôi ra là em phải 50%, anh 50%. Nhưng mà lâu lâu phải có qua Lâu lại. đó, nhưng mà chỉ là một câu nói, mặc dù là nhiều khi em cũng đâu có để cho bạn nó trả. Nhưng mà bạn nó không có làm được như vậy. Một đề xuất gọi là có thiện chí đúng không? Bạn gái trước đây của em trong cái độ tuổi nào em quen, là từ cái độ tuổi nào đến độ tuổi nào? Từ 91 đến 94. Mà sao em khoanh vùng là nó phải vừa sinh 91 luôn ha? Bằng tuổi cũng không. Em có quen một bạn là mối tình đầu là bằng tuổi em thôi. Cho tới lúc mà học xong lớp 12 thì... Nghĩa là chưa có một cô nào già dặn hơn em? Có. Nhưng mà cái đó em chỉ thử thôi và em thấy nó có một cái khúc mắc gì đó cho nên là không có quen lớn hơn. Là lớn hơn bao nhiêu tuổi? Lớn hơn 1 tuổi thôi. Cái khúc mắc đó có đến về vấn đề hai thế hệ không? Chắc là không, bởi vì tính bạn nó cũng trẻ con lắm. Chứ không phải là khác nhau về bạn nó lớn hơn em. Độ tuổi Bạn không nó quan trọng mà là dạ. cái tính cách. Dạ đúng rồi. Cái lần duy nhất mà em không nghĩ tới là cái bạn gần nhất đó là em quen mà em không có nghĩ tới bất kỳ cái chuyện gì hết. Coi như là em để nó là tới đâu tới. Là Sống lần của hoang em dại nhất của em đâu phải không? Em bỏ hết những cái nguyên tắc sống hàng ngày của em ra, có nghĩa là ok em phải làm như vậy, phải làm như thế kia, đi làm như thế nào, 1 năm nghỉ phép như vậy thì mình sẽ tính toán này nọ kia. Nhưng mà cái lần đó là lần duy nhất mà em bỏ hết mọi thứ, đặt tình cảm lên đầu tiên. Bây giờ nếu giả sử yêu một lần nữa rồi chắc là lần này cũng chưa cưới ngay đâu, thì em chịu nổi khi mà đi qua cuộc chia tay nữa hay không? Chia tay đối với em bây giờ bình thường. Em quen rồi phải không? Ok, vậy thì thoải mái hơn. Tại vì chắc chắn với em rằng là chị không nghĩ rằng là một quyết định khôn ngoan khi em chỉ mới 29 đấy à. Tay còn chưa có nốt chai nào đòi cưới vợ. Em nghĩ là em có một cái hay á, từ cái lần đầu tiên em tiếp xúc á, em nhìn chị, ok, bạn này là bạn nè, bạn này là chị nè, cái này là em nè. Vậy cho em ngủ chung em cũng không làm gì hết á. Còn ví dụ như em xác định, bạn này dễ thương quá, hay mình cua bạn này đi, thì em suy nghĩ ra một cái hướng khác. Có nghĩa là một khi mà em đã xác định chị là chị, bạn là bạn, Kịch bản không hề có cú twist nào hết. Mở đầu ai là ở nguyên vị trí đó. Sẽ không có một cuộc phiêu lưu, không có một cú twist nào đó. Đạo diễn đã quyết định như vậy và đạo diễn kiêm tác giả kịch bản. Một khi đã quyết định, ví dụ như một cô gái có đẹp đến mấy đi chăng nữa, vòng 1 có dồi dào đến mấy đi chăng nữa, quyết định thằng này là thằng bạn trai, là bạn này có một cái gọi là cái đơn nguyên, cái niềm tin á, là bạn niềm tin mãnh liệt rằng đây sẽ là thằng con trai, là bạn này có cái khả năng kiểm soát não bộ lẫn cảm xúc, và sau đó là rất có thể là kiểm soát cả thể lý của mình. Nhưng đó chỉ vì bạn chỉ mới quen các cô gái từ 91 đến 94 thôi. Đời bạn còn dài, hy vọng bạn chưa lấy vợ sớm. em chưa nghĩ tới chuyện đó. Tất cả mọi thứ còn nằm trong kiểm soát của em. Chỉ cầu chúc kịch bản cuộc đời mà em đã lên kế hoạch bể tan thành. Chị muốn em sẽ phải lòng một đối tượng em không thể tưởng tượng đến. Chị muốn cuộc sống của em có ít nhất một cú twist. Sau cú twist đó, để em trả lời rất nhiều câu hỏi, để em thử xem những bức tường trong cuộc đời của mình có đủ mong manh để mình đập vỡ nó hay không, và tìm thấy hạnh phúc đằng sau bức tường đó hay không. Lúc đó em mới có khả năng làm chồng một ai đó. Chúng ta có 5 giác quan, chúng ta có thêm một cái giác quan thứ 6, trực giác, linh giác hay cái gì đó. Hãy ngắm cái cặp mắt kiến trừu tượng của cô ấy bằng trực giác của mình. Sờ soạn cô ấy bằng tiếng nói, bằng âm thanh, giọng nói của mình hay giọng nói của cô ấy. Đúng là khi em dùng thị giác em nhìn một người này tôi đã cho là sắm cái vai là đồng nghiệp, tri kỷ, chiến hữu, tôi sẽ không thể nào có một mối quan hệ nào hết. Buộc phải bịt mắt em lại. Em có hay ăn hành không? Chị thì ghét ăn hành. Nhưng nếu em bịt mắt chị lại, chị sẽ nhai nó rau ráu và không biết. Và chị sẽ phát hiện ra hành rất ngon. Em sẵn sàng chưa? Em nghĩ em sẵn sàng. Tại vì chị là sex guru. Nếu mà chị xúi em rằng là hãy phiêu lưu đi, hãy tình một đêm đi, nó có nguy cơ có thể bệnh truyền nhiễm, herpes. Nhưng nếu đó là một cuộc thả mình tuyệt đối, trần trụi, 100%, nhưng không phải là tình dục theo nghĩa đen, thì nó không có một cái rủi ro nào hết. Trước khi mà khuyến khích bạn này phiêu lưu, hãy cho bạn ấy phiêu lưu một cuộc phiêu lưu không có rủi ro về mặt thể lý, tại vì cậu ấy rất là quan tâm đến cơ thể và sức khỏe của mình, những nguyên tắc đời sống của mình. Trong vòng 24 tiếng đồng hồ, nếu em được làm loạn, nếu em được yêu người em chưa từng yêu,
cứ thử hết mình và thử đập vỡ những bức tường của em xuống. Cảm ơn chị Trang Thúy Miêu. Cảm ơn Việt Trung rất là nhiều. Cảm ơn anh, cảm ơn chị. Xin chào chương trình Love is Blind. Mình là Audrey, tên thật của mình là Nhã Phương. Hiện nay Audrey 33 tuổi. Công việc của Audrey là Business Development Manager cho một công ty về thời trang. Giới tính của mình là nữ, chắc chắn. Sở thích của Audrey là thích đi xem phim, là thích nghe nhạc. Tất cả các thể loại nhạc luôn, bao gồm cả jazz, cổ điển hoặc là hip hop. Ngoài ra thì Audrey cũng rất là thích đi du lịch. Audrey là một người độc lập, rất là dễ hòa mình và flexible với lại mọi người. Audrey tham gia chương trình Love is Blind thực ra là cũng muốn là fun và sẽ tìm được một cái người mà mình cảm thấy là người đó một người đàn ông trưởng thành, thông minh và cũng sống độc lập và có một cái ý chí, mục đích sống rõ ràng. Nếu mà là một người yêu động vật thì cũng là một cái plus. Audrey không có care nhiều về cái độ tuổi, quan trọng là cái đối tượng mà mình gặp và mình cảm nhận được cái độ trưởng thành và cái tư duy của họ nó có đồng điệu được với mình hay không. Và lần này thì nhân vật mà Dustin lựa chọn là một cô gái 33 tuổi, dày dạn kinh nghiệm và cũng là một người Dustin đã từng làm việc chung, đúng không Audrey? Yeah. Và xin giới thiệu với Audrey, đây là Huyền Coco. Khi mà nhận được profile của Audrey á, Yeah. thì là chị rất vui bởi vì là cuối cùng cũng được ngồi chung một set với cả những người cùng lứa tuổi. Và đặc biệt cả hai đều single. Đó. Yeah. Huyền vẫn đang single nha các bạn. Huyền vẫn đang single nha. Giới thiệu quảng 5 phút quảng cáo. Vẫn phải 5 phút quảng cáo là mình vẫn đang single nha. Huyền nghĩ rằng là Audrey rất ổn bởi vì xuất hiện ở đây là một cô gái trưởng thành, quyến rũ và vô cùng xinh đẹp. Bây giờ mình sẽ không có nói chuyện rằng là cô gái này cần phải thay đổi cái gì hay như thế nào, bởi vì ở lứa tuổi này và từng đấy năm thì có lẽ rằng là đây là kết quả rồi. Đây là kết quả của quá trình nghiên cứu và tìm hiểu bản thân về phong cách và tất cả mọi thứ. Thì vậy hôm nay vấn đề của mình là gì? Vấn đề hôm nay là chúng mình sẽ nói về những người phụ nữ đã ngoài 30 tuổi mà vẫn độc thân. Theo quan niệm của dân gian thì là ế. Trai 30 tuổi thì còn xoan, mà gái 30 tuổi thì đã toan về già. Các bạn hãy cho mình nhận xét chính xác rằng là thế này đã gọi là già hay chưa? Không hề. Không hề. Lúc mà Audrey khoảng tầm 20 tuổi á, thì khi mà mình nghĩ 30 chắc thế nào cũng phải con cái rồi, không còn Tươi, không còn tung tăng tươi tắn nữa. Nhưng mà khi mà mình qua cái độ tuổi 30 rồi á, mình thấy mình vẫn mình vẫn tươi trẻ và nó không có gì thay đổi nhiều. đúng rồi, không? trưởng thành hơn và có những cái trải nghiệm thâu hơn là cái thời mình 20 tuổi. Mình nghĩ là mình cứ sống đúng tuổi thôi. Đấy là không phải là mình sống đúng tuổi, Ừ. mà là mình sống đúng với bản thân mình, sống đúng với cả cái nhu cầu, sống đúng với cả cái ý thích, sống đúng với những gì mình mong muốn. Yeah. Chứ nó không phụ thuộc vào độ tuổi. Yeah. Bởi vì thực ra thì có 30 tuổi hay 40 tuổi thì yeah. cũng vậy à. Đúng vậy. Khi mà mình lớn lên, tất cả mọi người cũng cùng lớn lên với mình. Mặc dù đúng là chị em phụ nữ thì là có rất nhiều những thứ thiệt thòi về mặt vật lý nha, là chúng tôi đang phải chống chọi với quá nhiều thứ trên cuộc đời này và trên trái đất này. Chúng tôi phải chống chọi với lực hút trái đất, chúng tôi phải chống chọi với sự sụt giảm collagen, chúng tôi phải chống chọi với ánh nắng mặt trời kéo dần dần những cái cơ mặt rồi cơ thể nó sát với mặt đất. Vậy thì cái vấn đề nó nằm ở chỗ rằng là để giữ được cái ngoại hình như thế này thì Audrey đã làm như thế nào? Bản thân Audrey, cái body nó cũng không thay đổi về cân nặng, nhưng mà mình fit hơn. Tại vì mình đi tập, cơ thể mình nó rất là săn chắc và mình rất khỏe. Audrey tin một điều chắc chắn luôn là tại vì khi mà mình tập á thì
chắc chắn cái người đó sẽ trẻ hơn cái người bình thường, và cái độ lão hóa nó sẽ chậm hơn so với lại những người mà mình không có vận động, không có tập thể thao. Phần thứ hai nữa rất là quan trọng, đó là cái chế độ ăn uống. Trong các khái niệm thì cái câu chuyện là khi mà mình sống, mình có luyện tập, mình có vận động và mình có để ý đến những chế độ ăn uống hay là tất cả những thứ được đưa vào người, hay thậm chí rằng là có chăm chút về da dẻ rồi skin care một chút, thì thật ra nó cũng là một động thái gọi là học cách yêu bản thân. Khi mà rất là nhiều người quan niệm rằng là thứ nhất là ok, các bạn được như thế này là bởi vì là các bạn chưa có chồng này, chưa có con này, các bạn chưa đẻ này, đúng cái đấy là một phần rất là lớn. Thế nhưng đã sinh đẻ hay chưa thì sau khi mà mình sinh xong thì nói thẳng ra là cũng có những người phụ nữ không may là người ta sinh xong thì cơ thể nó không còn được như ban đầu nữa. Thế nhưng cái vấn đề sau đó nó có thể giúp rất nhiều. Ngày xưa bạn được 10 phần, sau khi đẻ xong bạn bỗng nhiên còn 5 thì thật ra vật luyện nó có thể kéo lên được 7-8. Vậy nó cũng là rất là ok. Nhiều người thì hay là nói rằng là ế mà nên là phải giữ như thế này thì may ra mới có người yêu. Chứ ở cái tuổi này rồi thì xin đính chính lại với các bạn rằng là dù ở độ tuổi nào thì chúng ta vẫn cần giữ một cái phong độ như nhau. Và không biết những người đàn ông khác nghĩ như thế nào, chứ đây mới là cái độ tuổi đẹp nhất của những người phụ nữ mà khi mà họ hiểu được họ muốn cái gì. Do cái quan niệm xã hội là ngoài 30 là thành ế, nên là bắt buộc mọi người, người phụ nữ nào cũng vậy. Khi mà lớn lên họ có một cái quan niệm nó vào đầu rồi. 20 mấy tuổi là họ nôn nóng, họ sẽ muốn là mình phải lập gia đình, mình phải con cái, rồi chưa kể là còn sợ là hết trứng. Mình không nên bị một cái quan điểm sống nào đó áp lên cái cuộc sống của mình. Vậy thì cái điều gì mà làm cho một cô gái xinh đẹp và quyến rũ, độc lập mà lại còn kinh khủng ở chỗ là còn đang biết mình muốn gì, tự tìm hiểu được bản thân mình, tự có triết lý sống cuộc đời mình mà vẫn còn đang độc thân? Khó quá, câu này khó quá. Câu này ai cũng sẽ thắc mắc. Thì vì Audrey cũng có nhiều mối quan hệ rồi. Ngắn nhất là 6 tháng và dài nhất là hơn 3 năm. Những gì đã xảy ra và trong cuộc sống, những cái diễn biến cuộc sống nó làm cho mình là người bây giờ. Người ta hay nói rằng là đàn bà tuổi dần thì cao số. Bởi vì thường là những cô gái tuổi dần thì độc lập, cá tính mạnh, nhiều lúc hơi ngang bướng nữa. Bản năng chiến đấu của người ta rất là mạnh. Người ta chiến đấu với cuộc sống, người ta chiến đấu với xã hội, người ta chiến đấu với chính bản thân người ta. Đôi khi cái bản năng đấy đôi khi nó có mạnh quá không, để mà làm cho người ta mạnh quá. Người ta cứ đi tìm cái gì đó mà nó phải đúng cơ. Xong rồi đôi khi lâu dần nó thành một cái là gọi là khổ tâm. Bởi vì sao? Mình biết mình muốn gì nhưng mình tìm không có nổi. Vậy cho nên hỏi cái mối tình gần đây nhất của Audrey, lý do chia tay là gì? Bởi vì cái người đó không có hợp với Audrey, nhưng mà bởi vì Audrey nghĩ là nếu một người nice mình bắt tay cái nhỏ. Chưa gì hết mà bắt tay rồi. Bởi vì tôi nghe đến một nửa câu chuyện này là tôi đã hình dung ra được. Bởi vì cái này là chị có kinh nghiệm nhá. Nó là một cái tiến trình khi mà tuổi trẻ thì người ta nghe theo tiếng gọi của trái tim rất nhiều. Sau đến khi người ta vấp ngã nhiều và bỗng nhiên người ta tự cho rằng là người ta cần phải rút kinh nghiệm. Đôi khi không biết là có giống Huyền không, là mình tự vấn ngược lại bản thân mình rằng là hay mình dở hơi, hay là do mình nên nó mới như vậy, và mình đang tự viễn tưởng ra những thứ mà gọi là mình mong muốn, nên là bây giờ mình cần phải thu hẹp nó lại, mình cần phải ổn định và mình phải cần làm khác đi. Đấy gọi là rút kinh nghiệm, nhưng never nó không phải works. là mình. Mọi người khi mà tiếp xúc với Audrey sẽ nghĩ Audrey sẽ rất là hợp với lại những người sẽ lớn tuổi hơn. Tại vì về mọi thứ và về cách giao tiếp, nói chuyện, nhưng thật ra không biết nó là do gì, nhưng mà có thể là duyên thôi. Thì đa số đều là bằng tuổi. Audrey quen bằng tuổi không? Bằng tuổi là số đông luôn. Và thậm chí có một người còn nhỏ tuổi hơn nữa. Đây xin mời bắt tay với chị Huyền. Nhưng mà Huyền của em nó rất là nhanh, tại vì nhỏ tuổi hơn như cái Cúc Vân. Cái người đó nó rất là già dặn trong cách nói chuyện, và ở điểm hay là đối nhân xử thế rất là tốt với mọi người. Mới đầu thì Audrey nghĩ là cái mức độ chín chắn nó sẽ nhiều hơn, nhưng mà thật sự là trong quá trình tìm hiểu nhau thì mình thấy là
khó mà get along được. Đó là lý do vì sao mà chúng tôi cứ vấp ngã rất nhiều lần. Đúng Bởi rồi. vì chúng tôi can đảm, Yeah. chúng tôi dám thử. Audrey quen cũng được 3 năm, hơn 3 năm rồi thì ai cũng nghĩ là rất là đẹp đôi. Hai gia đình cũng biết nhau, xong rồi nghĩ là sẽ là happy ending. Nhưng mà trong mối quan hệ đó Audrey cảm thấy là mình lấn át nhiều quá. Họ có nói ra điều đó với Audrey không? Chỉ là cảm thấy là không hợp nữa rồi, tại vì cứ xảy ra cãi vã rồi Ta có dễ dàng buông bỏ không chị? cũng try rồi. Lúc đó thì Audrey còn rất là trẻ con. Hả? Cách đây bao lâu? Cách đây chắc là cũng 8 năm rồi đó. Qua một mối Wow. quan hệ sau á thì Audrey lại dưới. Audrey lại nghĩ là mình phải nhún đi. nhường xuống. Cái người đó nó sẽ càng lấn át mình hơn. Thì cái mối quan hệ nó rất là ngột ngạt bởi vì anh nó ghen nhiều lắm. Nói chung Như là đi là roller coaster. yeah right. Audrey thì lại thích là mối quan hệ bình ổn. Nó lại không đúng Nó luôn. không phải là Audrey luôn. Nó không phải là mình luôn nữa. Go back to basic là Audrey đã là một người. Cho nên là Mình là những người lý trí mạnh. Mình học được từ những thất bại yeah. và mình rất tỉnh táo trong chuyện đó. Ừ. Nên chính vì vậy cái sự tỉnh táo đấy làm cho mình cứ liên tiếp thử những thứ, và đương nhiên mình học từ những sai lầm và mình biết được rằng là cái gì thích hợp với mình, cái gì không. Có thể quãng đường của người này thì dài hơn quãng đường của người khác. Thế nhưng mà Huyền phải thừa nhận một điều rằng là cái đầu tiên mình cần phải học á, cá tính của mình quá mạnh, học cách để điều chỉnh cái sự mạnh đấy là đầu tiên. Và thứ Yeah. hai là học cách chấp nhận bản thân, bởi vì cái sự mạnh đấy nó sẽ đi kèm với những cái giá của nó. Thường là người ta vẽ ra hai viễn cảnh. Đấy là những người phụ nữ có quá tính cách mạnh. Một là sẽ thường có bạn trai thường lại là người nhẫn nhịn hơn, mềm hơn để chịu được cái sự mạnh đấy. Hai là phải tìm một con ngựa chiến khủng khiếp để cho mình quy phục Yeah. một cách hoàn toàn. Mình cảm thấy rằng là mình tìm một người mạnh hơn và Yeah. mình đang cố tình giảm cái Yeah. đó xuống để cho người ta mạnh hơn mình. Nhưng Yeah. thực ra không phải người ta mạnh hơn mình, là mình đang tạo ra điều đấy thôi. Và chính cái đó là mình không phục hoàn toàn. Yeah. Bản thân mình không thấy phục điều đấy thì mình sẽ thấy ngột ngạt, bởi vì mình đang phải chịu đựng một sự nhún nhường một cách không bình thường. Và mình cảm thấy mình đánh mất mình không phải là mình nữa. Thế nhưng nếu thực sự tìm được một người mà bản năng của người ta mạnh hơn thật thì con hổ này cũng sẽ khuất phục thôi. Đúng rồi. Yeah. Hai người bạn thật ra là bây giờ họ là những người ngang cơ nhau rồi, không còn gì để gọi là tư vấn đây là cuộc chia sẻ, mà nếu mà để hai người này chia sẻ thì chắc là hàng tiếng đồng hồ. Bây giờ nói gì cũng vậy. Đúng rồi. Chỉ còn là nhắm mắt bước vào blind date. Chúc cho Audrey Yeah. sẽ That's life, you know. Yeah. It's for fun. Xin được cảm ơn và mời hai người ngồi cà phê và nói chuyện tới ngày mai. Cheers. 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 Mình tên là Audrey. Hiện nay thì mình làm trong một công ty thời trang. Mình tên là Trung, hiện tại là đang làm tiếp viên hàng không. Actually, my ex-boyfriend also named Trung. Wow. Bạn thích vận động thể thao trong nhà hay ngoài trời? Mình thích cả hai. Trong tuần á, thì thường là Audrey sẽ đi tập trong nhà nhiều hơn, thường là tập body pump. Còn nếu mà đi vacation á, thì thường là mình sẽ đi trekking hoặc là đi bơi, có thể bơi snorkeling cả ngày, cũng cảm thấy rất là full energy. Còn về Trung thì bình thường là Trung tập gym hơi đều hơn mọi người một tí, bởi vì có một sợ bị xấu cho nên là tập gym hơi đều. Rồi đi bơi thì nếu mà rảnh thì sẽ đi bơi thường xuyên. Nếu mà rảnh nhiều thời gian thì gần như là sẽ đi bơi 7 ngày trong tuần. Nhưng mà Trung có hay đi trekking không? Trekking thì công việc hiện tại thì chưa cho phép Trung đi nhiều, nhưng mà nó là một cái sở thích. Audrey cũng thích đi trekking lắm. Thích đi nhất là những cái nơi mà không có người du khách nhiều á. Dạ, đúng Ví rồi. dụ như là ở Quảng Bình. Audrey rất là thích đi Quảng Bình với lại những cái miền núi ở Tây Bắc hoặc là Đông Bắc. Trung có một cái plan là sẽ đi ở Quảng Bình. Yeah. Wow. Ok. Và trước mắt là nó sẽ là
hang én. Audrey từng đi không đi hang én mà Audrey đi Tú Làng. Cái công việc của Chung á thì vô tới tháng 9, tháng 10 thì nó mới là cái mùa thấp điểm. Thì tới lúc đó thì mới có thể đi, mới nghỉ được một cơ số ngày để mà đi được. Cho nên là cái plan là như vậy, mà nghe ok bạn bên kia thích như vậy cũng mừng quá. Ok. Mừng quá thì vô một shot. Chúc mừng. Uống nữa. Ok. Cheers. Cheers hả? Cheers. Ready. Ok em sẵn sàng. Bắt đầu. Mấy bạn tập gym á hay thích ăn cái gì á? Chuối. Chính xác 1 điểm. Cầu dừa mâm ngũ quả, cầu dừa đủ gì? Sai. Yeah. 2. Cái gì mà trái gì nấu canh mà nó đắng? Khổ qua. 3. Con thỏ ăn cái gì? Củ cà rốt vậy hả? 4. Tết mình mua một cặp mình trưng trên bàn thờ á. Dưa hấu. Dạ, Năm. dạ. Mò mẫm. Đậu cái trái khác cũng được. Nặng nước uống mà nó cam. Dạ. 6. Sát xuống Rồi trái gì có nhiều hột? Trái gì có nhiều hột ở trong mà mình không có lấy hột ra được mà phải ăn hột luôn á. Thanh long. Dạ. 7. Trái gì mà nó lông nhiều nhỏ. Chôm chôm. Yeah. 8. Trái gì giống trái cam hồi nãy á, nhưng mà nó cũng giống vậy luôn. Nó nhỏ hay nó? Da nhỏ hơn. Trái quất. Yeah. 9. Một trái nữa thôi, còn 10 giây. Cái gì ăn mà nó có cái hột ở giữa mình cắt ra, nhiều bạn không có thích ăn hột ở Hết giữa. Ok, Nhiều hết người rồi. không thích ăn hột. Trái ổi. Trời ơi, ok. 9 điểm. Có những trái R biết trái gì nhưng mà không có biết diễn tả. Các bạn đã fail và hãy take một shot. Oh my god. Rồi, cheers nha. Cheers. Tuổi tác khi yêu có quan trọng? Đối với Chung không quan trọng lắm nhưng mà Chung vẫn thích cái bạn nữ nhỏ hơn Chung. Nếu mà nhỏ hơn thì là nhỏ hơn như thế nào? Theo hiện tại Chung muốn là nhỏ hơn, ít nhất nhỏ hơn Chung từ 4 tuổi trở lên. Nhưng mà tại sao Chung nghĩ là nhỏ tuổi hơn thì là quan trọng đối với Chung? Có câu hỏi hàng ngày ấy, câu hỏi đầu tiên mọi người khi mà gặp mình á, mọi người cứ hỏi là chừng nào lấy vợ này nọ kia, riết là giống như là bị ám ảnh cái đó, cho nên là thôi chừa hao bớt ra cho nó bớt phải suy nghĩ nhưng chứ. mà nếu mà cái người bằng tuổi hoặc lớn tuổi thì nó ảnh hưởng gì đến cái chuyện đó? Cái đó là do tính cách mỗi người nữa. Tại vì Chung gặp rất là nhiều người, mỗi ngày Chung gặp nào là khách, nào là mấy cái bạn cùng tổ, cũng có bạn lớn hơn, cũng có bạn nhỏ hơn. Nhưng mà thường là mấy bạn tới tuổi tầm 28, 29, 30 gì đó là mấy bạn nghĩ tới cái chuyện lập gia đình. Cho nên là chắc là do cái môi trường xung quanh của Chung, cho nên là Chung mới nghĩ cái ý kiến của Chung là như vậy. Audrey sao? Audrey không có nghĩ đến chuyện tuổi tác nhiều, mà quan trọng là cái người đó, cái suy nghĩ, cái cách sống và cái tư duy của họ có phù hợp với mình hay không thôi. Thì nó là quan trọng hơn là cái độ tuổi. Tại vì có những người á, họ rất lớn tuổi nhưng mà cái suy nghĩ họ vẫn trẻ con. Còn có những người mà nhiều khi ít tuổi hơn nhưng mà người ta suy nghĩ Chững chạc hơn. thì nên là cái độ tuổi thì Audrey không quan trọng lắm, mà quan trọng là cái cách sống và cái suy nghĩ sống của cái người đó nó như thế nào, nó có phù hợp với mình hay không. Nếu mà trong mối quan hệ, người nữ lúc nào cũng cần một người đàn ông, cho dù họ có mạnh mẽ cỡ nào đi nữa thì họ vẫn cần một người đàn ông đủ trưởng thành. Thì Cái đó Chung đồng ý. Tại vì con gái mà có mạnh mẽ, có tự lập, có như thế nào đi chăng nữa thì Chung thấy vẫn là phái yếu. Còn về Chung á, thì Chung đã từng quen một bạn lớn hơn 1 tuổi thôi. Nhưng mà chắc tại cũng không có lâu, cũng tầm hơn nửa năm. Chắc là do tính cách, do bản tính của bạn đó còn hơi trẻ con á, cho nên là nó cũng không có đi tới đâu. Tại sao Chung lại tìm người nhỏ tuổi hơn? Tại vì cái bạn đó vừa lớn tuổi hơn mà lại trẻ con thì... Cái này Chung chưa nghĩ tới luôn á. Vậy là cái này phải về kiểm điểm bản thân, là suy nghĩ sai quá.
Theo bạn thì thế nào được gọi là thành công trong sự nghiệp và thước đo của thành công là gì? Ồ, này chắc Chung nói trước. Tại vì Chung là một người mà đặt cái sự an toàn lên trên. Khi mà Chung chuẩn bị làm cái chuyện gì đó thì Chung nghĩ là ok, Chung có lo được hết hay không, Chung có sẵn sàng để làm chuyện đó được hay không. Cho nên là nếu mà nói về thành công trong sự nghiệp á, thì ở thời điểm hiện tại thì Chung cảm thấy là chưa đủ với lại những cái mục tiêu mà Chung đặt ra cho bản thân. Lúc nào Chung cũng tự đặt ra cho mình một cái đích ví dụ như là 2 năm, 5 năm tới. Nó không có dài nhưng mà nó sẽ là một cái gì đó để mà mình phấn đấu để làm. Chung không có đặt cái chuyện tiền bạc là kiếm được bao nhiêu tiền, bởi vì quan trọng là cái hiệu quả làm việc của mình, với lại trong cái đời sống bây giờ đó có nhiều cái nó quan trọng hơn tiền. Mình có quan hệ bạn bè anh em tốt thì cái đó nó quan trọng nhiều hơn tiền. Audrey quan niệm là nó sẽ đánh giá khi mà ở cuối cuộc đời á thì mình mới biết là mình thành công hay không. Thành công là cái gì? Là mình thỏa mãn với lại những gì mình làm được rồi. Mà cuộc sống mà nếu mà mình đã thỏa mãn nó quá sớm á thì mình dễ mình thất bại lắm. Thì đối với Audrey thì cái thước đo đó nó dài lắm. Đến cuối cuộc đời mình mới có thể nói lên một từ là mình đã thành công hay không. Nhưng mà Audrey có nghĩ tới cái chuyện là ví dụ như bây giờ Audrey quen bạn trai, sau đó đi gặp người này gặp người kia, gần nhất là gặp gia đình về gặp anh chị thôi, không có cần tới ba mẹ nữa. Nhưng mà ok, bây giờ anh chị bắt đầu hỏi ồ này nó làm gì vậy, rồi nó lo cho mày được không, rồi nó làm vậy sao đủ, rồi như thế nào, thì Audrey nghĩ gì về cái chuyện vậy? Nếu mà mình nói là cái thước đo thành công phải đợi tới cuối đời, không lẽ bây giờ Audrey nói với anh chị là đợi đi chừng nào nó sắp chết rồi em mới biết được là nó thành công hay không? Đủ hay không là do mình mà. Nó không thể đánh giá là phải được như người này, phải được như người kia. Mà mình quản lý được tốt là ổn đối với Audrey. Chứ Audrey không có nghĩ là người ta sẽ phải đánh giá mình là làm gì có đủ tiền không. Đủ hay không là do mình. Ok, vậy tốt quá. Mình trả lời đúng 3 câu trên 5 câu thì mọi người thắng trò chơi này. Ok. Chó hay mèo? 1, 2, Chó. 3. 1 điểm. Điểm quyến rũ hơn của người phụ nữ là vòng 1 hay vòng 3? Vòng 3. 1, 2, 3. Vòng 1. Là bạn mất 1 điểm. Vậy thì điểm hấp dẫn của một người đàn ông ở trên gương mặt là gì? 1, 2, 3. Mắt. Tại sao? Bởi vì đôi mắt là cửa sổ của tâm hồn. Bạn có 2 điểm. Cà phê hay trà? 1, Cà phê. 2, 3. Cà phê. Hai bạn đã thắng trò chơi này. Yes. Phần thưởng của các bạn á, là trong cái chùm bong bóng nó có cái thăm. Wow, trao đổi quà cho nhau. Ok, Audrey trước đi. Audrey Đây bắt là đầu. cái ống hút và có cái đồ rửa. Đính kèm là một cái chìa khóa có hình cái máy bay. Hai em hy vọng em thích món quà nhỏ anh chuẩn bị và sẽ dùng nó mỗi ngày. Cảm ơn em vì cuộc nói chuyện rất là thú vị ngày hôm nay chương trình. Sao biết? Chắc chắn là sẽ thú vị. Có đoán được tính cách qua chữ viết không? Có thể đoán được tính cách một người hướng về gia đình nhưng mà tâm hồn cũng có vẻ bay bổng chứ không phải là khuôn khổ. Không khuôn khổ là đúng, nhưng mà bay bổng thì chắc có lẽ là không có đúng lắm. Bởi vì giống như hồi nãy Audrey có nói về cái chuyện mà luật lệ mà mình đặt ra này nọ kia, thì đối với Chung á, trong một cái môi trường nào đó luật lệ đặt ra thì đối với Chung nó là để phá luật chứ không phải là để tuân theo luật. Bởi vì chỉ có phá luật thì mình mới làm cho cái hệ thống tất cả những gì nó đang vận hành nó tốt hơn thôi. Tại vì nếu mà cứ theo luật lệ như vậy hoài á, thì cái đó nó cứ như vậy hoài thôi thì nó không có tốt hơn được. Tại vì chỉ khi nào mà mình phát hiện ra lỗ hổng hay mình phát hiện ra bị khúc mắc ở trong cái hệ thống đó thì mình mới phá luật được. Hồi nhỏ là Trung rất là quậy đúng không? Quậy mà không phải là quậy mà là quậy ngầm nữa. Tại vì lúc nào cũng được khen là rất là ngoan. Ủa sao nó mâu thuẫn quá vậy? Có một cái Tại vì mấy người mà hay kiểu mà biết luật á mà hay né hay lách luật này là kiểu mà
mẹ nói gì sẽ làm ngược lại. No, đối với Chung thì là Chung không nghe lời mẹ, mà cái mà không tuân theo luật của Chung á là thoát ra khỏi nhà thì nó sẽ là như vậy. Ok, in the end we only regret the chance we didn't take. Tới cuối cùng thì mình chỉ hối tiếc với lại cái cơ hội mà mình không có nắm lấy, mình giữ lại thôi. Bạn tặng em một đôi vớ, Chung mang đi làm cũng được, hoặc là lần tới gặp trong lớp tập body pump thì có thể là Audrey sẽ thấy Chung mang, để Chung về Chung thử coi là nó dài tới đâu hay là nó phù hợp với công việc gì. Dạ. Cảm ơn rất là nhiều. Ok. Cảm ơn Trung, tại vì Phương cũng thích món này. Nó rất là thân thiện với môi trường. Bản thân Audrey cũng đang từ bỏ ăn thịt. Từ bỏ ăn thịt hả? Dạ. Làm sao mà có thể sống mà không có thịt để ăn chứ? Vẫn có thể sống được. Ví dụ nha, trong cuộc sống của mình có những loài động vật không bao giờ ăn thịt nhưng mà rất cơ bắp. Đố Trung biết là loài nào? Con voi. Con voi không có cơ bắp lắm. Con voi thì da nó dày thôi nhưng mà không phải là cơ bắp lắm. Con bò, con trâu. Yeah. Mà một con nữa rồi rất thích là con ngựa. Rất là đẹp luôn. Tại sao lại thích con ngựa? Nhìn rất là săn chắc. Như vậy là đi vô tập lớp là tập hay là để nhìn? Không bao giờ. Tại vì lớp thường ít có nam lắm. À. Tại sao mà Trung lại thích đi tập nhỉ? Chung sợ bị xấu á, sợ bị bụng bự. Ok. Cuộc đời ám ảnh nhất là bụng bự. Cái chuyện đầu tiên sau khi Chung bước ra khỏi giường nhìn vô kiến là nhìn cái bụng. Chung tập nhiều để mà cái mục đích cao thượng nhất đối với cái chuyện mà tập nhiều của Chung là để Chung được ăn. Thì đúng rồi, mấy người mà tập nhiều thì sẽ ăn thịt rất là nhiều. Không, Chung không có giống mọi người, mấy bạn tập gym á, mấy bạn ăn theo chế độ á, nhưng mà đối với Chung là Chung sẽ ăn bất cứ cái gì Chung thích. Mà mình tập để xong mình rồi tập ăn bù lại đúng không? Đúng rồi, tại sao mình lại bỏ đi phân nửa cuộc đời cho cái chuyện là không ăn đồ ngon mà tối ngày cứ mấy cái ức gà bông cải. Không có ý là chê bai gì mấy bạn, nhưng mà mỗi người một cái quan điểm Đúng rồi, tại đẹp vì khác nhau. thật ra Audrey nghĩ là cái chuyện mà ăn uống á, nó từ cái suy nghĩ của mình thôi. Nếu mà mình vẫn còn thích thì mình vẫn tận hưởng cái cuộc sống của mình thôi. Đến khi nào mà một ngày nào đó mình cảm thấy mình không thích nữa thì giống như Audrey từ bỏ. Tại vì Audrey khá là sành ăn uống, nói chung là chỗ nào mà ăn ngon là Audrey đều biết hết. Vậy mình phải tiếp tục duy trì cái chuyện mà chỗ nào ăn ngon mình biết đi chứ, để mình tiếp tục đi ăn chứ tại sao lại dừng cái chuyện đó lại. Vẫn join chung với mọi người nhưng mà mình sẽ chọn cái mà Audrey nhưng mà có Audrey thể không thấy lạc lõng khi mà mọi người ăn thịt mà mình ngồi đó mình gấp rau. Không sao. Ví dụ như vô một cái nhà hàng phải không, có người ta ăn steak thì Audrey sẽ ăn cá. Nhưng mà bây giờ ăn rau nó còn mắc hơn ăn thịt nữa. Yeah. Cho nên là mình ăn thịt đi. Nếu vì tính chất công việc và hoàn cảnh, cả hai sẽ rất ít được gặp nhau trực tiếp, bạn có chấp nhận duy trì tình yêu này? Audrey suy nghĩ như sao? Audrey quan niệm là nó hơi kiểu lý thuyết một chút, nhưng mà Audrey vẫn nghĩ nó đúng. Nếu mà thật sự yêu nhau, thương nhau á, thì cái chuyện xa nhau nó không quan trọng. Mà nếu mà mình không có tình cảm với nhau á, nhiều khi ở gần sát bên nhau nhưng mà cũng không có cảm giác gì hết, thì cái chuyện mà yêu thương nó sẽ là cái mà gắn kết lại được nhiều nhất. Audrey vừa nghe được là Chung làm tiếp viên hàng không như vậy á, cái suy nghĩ đầu tiên của Audrey về cái nghề của Chung là như thế nào? Audrey là dân làm office, thời gian thường nó sẽ có giờ giấc ổn định và thường là cuối tuần là mình sẽ là dành riêng hẳn cho gia đình, cho bạn bè. Rồi xong rồi trong tuần là mình tập trung hẳn trong công việc, nó rất là rành mạch rõ ràng. Thì Audrey chưa có gặp người làm trong cái lĩnh vực khác, ví dụ như là nghệ thuật hay là bên ngành hàng không, cũng không biết được. Cô có thấy thú vị về một cái mối quan hệ với lại một người mà đi đứng gọi là không có giờ giấc đi? Đương nhiên là giờ giấc, thí dụ như mà chung trong một cái mối quan hệ nhất định á, thì giờ giấc chung vẫn gọi là mình cung cấp chia sẻ cho nhau biết được là giờ nào đi giờ nào về, nhưng mà nó là một cái gì đó không cố định, không ổn định, thì là Audrey có thấy là nó là cái gì đó thú vị để mà thử không? Đối với Audrey thì không quan trọng lắm, tại vì tính cách của Audrey là khá độc lập, tự chủ về mọi thứ, mà quan trọng nhất là cảm xúc của hai người nó như thế nào. Ok, như vậy là Audrey sẽ không có cái suy nghĩ là tiếp viên thì sẽ rất là chăn hoa bay bướm.
Không, thực ra vậy nè, nó là một định kiến. Bản thân Audrey là người sống không quan tâm nhiều đến định kiến xã hội. Quan trọng nhất vẫn cái người đó là như thế nào thì mới đánh giá được là cái câu đó nó có đúng hay không. Chứ nó không phải là 100% ai cũng như vậy. Audrey nghĩ gì nếu mà bạn của Chung đa phần là con gái? Thì đúng rồi. Thì Nó không hẳn là ở trong đoàn tiếp viên không, mà nó cũng không hẳn là trong ngành không nữa. Nhưng mà bạn ở ngoài á, bạn thân của Chung là con gái nhiều. nếu mà thật sự mà Audrey biết được người đó là muốn gì và cả hai đều cảm thấy có tình cảm, có cảm xúc và phù hợp với nhau thì cái việc mà xung quanh họ là ai Audrey không quan trọng. Vậy thì tốt quá. Không phải ai cũng có thể hiểu được cái nghề của mình làm, không phải ai cũng biết được là mình như thế nào. Và bây giờ Audrey đánh giá bản thân Chung trước khi nghe những cái ý kiến xung quanh mình á, thì cái đó nó rất là tốt. Bởi vì Chung đã từng đi qua một cái mối quan hệ mà vì những cái ý kiến xã hội xung quanh mà nó ảnh hưởng tới cái mối quan hệ đó và nó không đi tới đâu hết. Thẳng thừng ra mà nói là gạt cha gạt mẹ qua một bên thì hai đứa ok, mọi thứ ok hết, không có vấn đề gì hết. Cho nên là nếu mà người ta chỉ quan tâm tới mình thôi á thì tốt quá rồi. Nhân tiện hồi nãy nói về body pump thì Chung hít đất được bao nhiêu cái? Khá nhiều quá. Chung sẽ hít đất và Audrey sẽ ở trên plank hoặc là ngồi lên trên được 15 cái. Trời, hít đất trong mất vòng nữa. 1 phút. Chiều nay mới tập luôn á. Rồi bây giờ rèm đã kéo ra, các bạn tự quyết định đi. Đâu rồi? Hay đâu rồi? Yes. Wow, bây giờ là sao? Bây giờ không biết ngồi sao nữa. Hít đất vậy mà, ngồi Chung hít lên, đất đúng mà. không? Đúng Ok, rồi. giờ thấy người Chung chưa? Nằm ngang đi. Ngang hả? Quay ngang cái máy á. Audrey ngồi ngang hả? Từ từ. Là ngồi vậy đúng không? Ông Chung yeah, yeah, exactly. Rồi, ngồi đi. Có thể nào ngồi quay ra đằng sau không? Đưa hai chân đằng sau. Dạ. Ngồi quay đằng sau, ngồi hẳn lên luôn, đừng có ngồi cao lên tí. Để chân lên hai cái bắp chuối á. Yeah. Yes. Rồi, bắt đầu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, you got it. Yeah. Thấy là cái cục tạ này nó nặng không? Không có nặng bằng tạ ở trong phòng tập đâu anh. Bạn có thể làm được nhiều hơn là khoảng bao nhiêu? Em nghĩ chắc em hít đất 1 phút đó chắc thêm được tầm 10 cái nữa. Wow. Hai người chơi cái bộ môn này thì Audrey cảm nhận về đối phương như thế nào? Thì Audrey thấy là Trung khỏe. Dạ. Giống như một con ngựa không? Chưa biết. Các bạn đã thắng và phần quà của các bạn yes vẫn còn ở lần sau. Oops. Đây nè. Ok. Phần quà cuối cùng. Ảnh lúc còn nhỏ của đối phương. Tấm ảnh lúc còn nhỏ của mọi người là nằm ở ngay dưới tấm chăn. Hãy cho cũng mọi hai người người. xem. hai Hãy cho người mọi luôn. người xem. Hãy đoán xem ai là. Mà bên kia đoán dễ lắm. Bên này đoán khó. Tại cái này một trai một gái. Ồ vậy hả? Bên này 2 trai lận. Vậy thì đoán coi. Trung là em đúng không? Dạ đúng rồi. Vậy là Audrey là chị lớn trong nhà. Dạ. Em thấy hấp dẫn hơn cái em của Audrey hơn á. Nó khóc nữa, chụp hình mà nó khóc hơn. Chứ tại hồi nhỏ ăn hiếp em nhiều. Bây giờ hai bạn có muốn giữ cái tấm ảnh của đối phương hay không, hay vẫn muốn giữ tấm ảnh của mình? Yep. Dạ, He Chung giữ looks nha. cute. Rồi bây giờ chú ngựa ở máy bay có 10 giây, Dustin sẽ đếm và trong 10 giây này hai người sẽ suy nghĩ và quyết định xem mình có muốn tiếp tục tìm hiểu đối phương hay không và gặp mặt. 10 9 8 7 6 5 4 Wow. Hey. Hay.
Bất ngờ. Đúng không? Chưa bao giờ em có cái trải nghiệm như vậy, chưa bao giờ nói chuyện trước khi mà mình thấy hình. Thú vị lắm, cho nên là muốn tiếp tục tìm hiểu xem cái chuyện nó như thế nào. Em hình dung ra qua cái chuyện đi tập tành này nọ kia, về cái chuyện chia sẻ là mấy bạn nhìn Audrey như thế nào này nọ kia thì chắc cũng phải được 70%. Về cái hình ảnh thôi, đương nhiên là khuôn mặt thì không thể nào mình tưởng tượng ra được. Audrey thích ở chỗ Trung á là cái suy nghĩ của Trung là khi mà Trung không làm được cái gì và khi mà Trung sợ cái gì á thì Trung sẽ phải làm cho bằng được. Thì cái đó là cái mà Audrey rất là thích. Trung thích ở Audrey á là chia sẻ rất là thẳng thắn. Còn không thích thì hiện tại thì chưa có nghĩ ra. Thật ra á, là Audrey khi mà điền cái profile á thì sẽ nghĩ là một người sẽ lớn tuổi hơn Audrey, nhưng mà hình như cái nghiệp Khá nhiều. Và bây giờ thì hai người sẽ có phần quà của chương trình. Đầu tiên đó là một chai rượu Jose Cuervo Traditional Tequila. Một người có thể tự quyết định và coi là mình sẽ cùng xử chai đó như thế nào. Phần quà dành riêng cho Audrey, Fragile Spine, một chiếc bra. Cảm ơn. Yeah. Còn đây là phần quà dành riêng cho Trung. Đó là một bộ đồ từ Profile Man, especially for you. Và còn nữa đó là Nhiều quá. Coibito Handcrafted Chocolate. Ok, và voucher 200.000 từ Miyama. Mọi người có thể spend another date. Hai người có muốn có một cái buổi hẹn thứ hai không? Of course, yes. Yes! Alright. Cảm ơn hai người rất nhiều. Okay. Cảm ơn. Love is black, baby. Yeah, oh. Love is black, baby. Yeah, oh. Trên trần gian mấy ai cho tình yêu mà buồn phí hoài. Hãy học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu như ý thao. Riêng đối với Trung, em thích ăn thịt đúng không? Không thích ăn thịt bò không? Có. Thế thì chị xin giới thiệu với em nhé. Nếu đây là thịt bò thì đây là medium rare ha. Là Đây ngon nhất là mẹ nó luôn. medium rare ha. Còn nếu á, em mà vẫn cứ muốn liu riu mà 95, 94 gì đó để em ăn well done cả đời luôn nha. Còn nếu mà Cái đó em là muốn- tái. Không, 94, 95 là well done đó. Vậy hả? Yeah, là không, well done là cái thứ thịt mà easy nhất, nó rất là safe và nó khá là boring Là ha. nó băm để làm burger hả? Yeah. Còn đây là medium rare nha. Oh my god, sâu sắc thịt. Trời, còn tôi có Nó một cái juicy ha. tôi có một cái bí mật khác. Juicy ha. Đó xin có một cái bí mật khác dành cho hai người. Ok, Hồng Hoa, em có đang coi thì cảm ơn em rất nhiều. Hồng Hoa là người bạn thân con gái của Trung. Thì khi mà Dustin lựa chọn Trung thì sau đó có profile của 4 bạn nữ. Thì đa số nó có 4 vote là chọn Audrey, trong đó có Hồng Hoa, và Hồng Hoa nói là nó hay ăn mấy con chip chip lắm. Bây giờ Audrey là hợp nhất rồi đó anh, kệ mẹ nó đi. Cảm ơn Hồng Hoa. Và bây giờ Love is Blind xin chào mọi người. Nhớ đăng ký kênh Dustin on the Go để xem những cái buổi hẹn tiếp theo nhé. Bye bye. Rồi hai người bắt đầu đứng hình tiếp nữa đi. Tham gia Love is Blind bằng cách điền vào form dưới đây và quay một đoạn video tự giới thiệu 2 phút và gửi về email loveisblindshow@gmail.com. Và đừng quên đăng ký kênh Dustin on the Go để theo dõi những chương trình hấp dẫn tiếp theo. See ya!